có một khả năng khá kỳ lạ. Bạn càng cố thiền đúng cách, có khi bạn càng đi xa khỏi thiền. Bởi ngay khoảnh khắc bạn cố làm cho tâm trí yên tĩnh, đã có một phần trong bạn đang nói rằng trạng thái hiện tại của mình chưa đủ tốt. Tâm trí này quá nhiều suy nghĩ, tôi cần làm nó yên hơn. Tôi đang bất an, tôi cần trở nên bình an. Tôi đang ở đây, nhưng tôi cần phải đến một nơi khác. Vậy nếu chúng ta không cố sửa tâm trí, không cố kiểm soát suy nghĩ, thậm chí không dựa vào một phương pháp nào cả, thì còn có thể thiền không? Video này không nhằm đưa cho bạn thêm một kỹ thuật thiền mới. Thực ra, chúng ta sẽ thử làm điều gần như ngược lại. Đầu tiên, hãy xem tại sao con người lại cần phương pháp. Sau đó, điều gì xảy ra khi chính phương pháp trở thành một cái bẫy. Và cuối cùng là một câu hỏi khó hơn. Nếu không còn kỹ thuật để bám vào, liệu thiền biến mất? Hay có thể chính lúc đó, chúng ta mới bắt đầu hiểu thiền là gì? Nhưng trước khi nói về Krishnamurti, hãy thử để ý một chuyện rất đơn giản. Giả sử ngay lúc này có một suy nghĩ xuất hiện trong đầu bạn. Và tôi nói, đừng nghĩ suy nghĩ đó nữa. Điều gì xảy ra? Có lẽ bạn sẽ phát hiện ra một chuyện khá thú vị. Càng cố không nghĩ, bạn càng phải để ý tới chính thứ mình muốn loại bỏ. Và có thể, vấn đề bắt đầu ngay tại đây. Thực ra, việc tìm kiếm một phương pháp thiền là điều hoàn toàn dễ hiểu. Bởi gần như mọi kỹ năng chúng ta học trong cuộc sống đều cần một phương pháp. Muốn chơi đàn, bạn luyện tập. Muốn học một ngôn ngữ, bạn học từng bước. Muốn chạy marathon, bạn có giáo án. Vì thế, khi đối diện với một tâm trí hỗn loạn, phản xạ rất tự nhiên của chúng ta cũng là: cho tôi một phương pháp. Tôi nên ngồi như thế nào? Thở ra sao? Tập trung vào đâu? Tôi phải làm gì khi suy nghĩ xuất hiện? Và phương pháp đem lại cho chúng ta một thứ rất dễ chịu. Cảm giác rằng mình biết phải làm gì tiếp theo. Nhưng có một câu hỏi ít được đặt ra. Thiền có thực sự giống những kỹ năng kia không? Nếu mục tiêu của tôi là chơi được một bản piano, quá trình rất rõ ràng. Tôi đang ở điểm A. Tôi luyện tập. Và một ngày nào đó, tôi đến điểm B. Nhưng hãy thử xem chuyện gì xảy ra nếu chúng ta áp dụng chính cấu trúc đó vào tâm trí. Tôi đang bất an. Và tôi muốn trở nên bình an. Tôi đang có rất nhiều suy nghĩ. Và tôi muốn đạt tới trạng thái tĩnh lặng. Ngay khoảnh khắc đó, trải nghiệm của tôi đã được chia thành hai phần. Một bên là tôi như tôi đang là. Bên kia là tôi như tôi nghĩ mình phải trở thành. Và phương pháp trở thành cây cầu nối giữa hai thứ ấy. Nhưng đây mới là nghịch lý. Nếu tôi thiền để chấm dứt xung đột trong tâm trí, nhưng tôi bắt đầu bằng việc chống lại chính trạng thái tâm trí đang có, thì liệu xung đột đã xuất hiện ngay từ đầu? Đây là nơi tư tưởng của Krishnamurti trở nên đặc biệt thú vị. Ông liên tục đặt câu hỏi về việc liệu thiền có thể là kết quả của một hệ thống, sự lặp lại hay kiểm soát hay không. Có một câu thường được dẫn lại từ Krishnamurti: Meditation is not a means to an end. It is both the means and the end. Tạm dịch, thiền không phải là phương tiện để đi tới một đích đến. Nó vừa là phương tiện, vừa là đích đến. Điều đáng chú ý ở đây không phải là câu nói nghe hay đến đâu, mà là hệ quả của nó. Nếu thiền chỉ là một phương tiện để tôi trở thành một con người khác trong tương lai, thì hiện tại chỉ còn là thứ cần phải vượt qua. Và ở đây xuất hiện một nghịch lý khá trớ trêu. Tôi có thể dành 20 phút mỗi ngày, cố gắng sống trong hiện tại, để hy vọng một ngày nào đó trong tương lai mình sẽ trở nên bình an. Nghĩa là ngay trong nỗ lực sống ở hiện tại, tôi vẫn đang chạy về tương lai. Nhưng đến đây, chúng ta rất dễ rơi vào một hiểu lầm khác. Nếu phương pháp là vấn đề, vậy chỉ cần vứt hết phương pháp đi là xong. Không hẳn, bởi không có phương pháp cũng có thể trở thành một phương pháp mới.
Hãy tưởng tượng hôm nay bạn nghe được ý tưởng rằng thiền thực sự không cần phương pháp. Ngày mai bạn ngồi xuống và tự nhủ, được rồi, hôm nay mình sẽ thiền mà không dùng bất kỳ phương pháp nào. Nhưng vài giây sau, bạn bắt đầu kiểm tra, mình đang quan sát đúng chưa? Mình có đang cố gắng không? Mình có đang kiểm soát suy nghĩ không? Đây đã phải là thiền chưa? Và thế là không phương pháp đã trở thành phương pháp. Bạn chỉ thay một bộ quy tắc bằng một bộ quy tắc khác. Người kiểm soát đã thay quần áo, nhưng nó vẫn còn đó. Và ở đây cũng cần công bằng với một góc nhìn ngược lại. Một kỹ thuật thiền không nhất thiết là thứ vô ích. Với một người chưa bao giờ quan sát tâm trí của mình, những chỉ dẫn rất đơn giản, chẳng hạn nhận biết hơi thở hay cảm giác cơ thể có thể đóng vai trò như một công cụ ban đầu. Vì thế, câu hỏi có lẽ không nên là kỹ thuật có tốt hay xấu, mà là tôi đang sử dụng kỹ thuật như một công cụ, hay tôi đã biến nó thành một thẩm quyền mà mình phụ thuộc vào. Bởi nếu tôi tin rằng chỉ cần thực hiện đúng một chuỗi bước nào đó, sau đủ thời gian, tôi chắc chắn sẽ đạt được một trạng thái tâm lý lý tưởng, thì rất có thể tôi lại đang quay về cấu trúc cũ. Tôi đang ở đây, tôi phải đến kia, và hiện tại trở thành một thứ không bao giờ đủ tốt. Vậy chúng ta dường như mắc kẹt. Dùng phương pháp có nguy cơ biến thiền thành một quá trình đạt tới. Cố gắng không dùng phương pháp lại có thể biến không phương pháp thành một lý tưởng khác. Có lối ra nào không? Có lẽ câu hỏi cần phải thay đổi hoàn toàn. Thay vì hỏi, tôi phải thiền như thế nào? Ta có thể hỏi, tôi có thể nhìn thấy điều đang xảy ra trong mình mà không lập tức cố thay đổi nó không? Và bạn có thể kiểm chứng câu hỏi đó ngay bây giờ. Đừng gọi việc này là thiền. Đừng cố đạt được trạng thái đặc biệt nào. Chỉ để ý xem, ngay lúc này đang có gì? Có âm thanh nào xung quanh bạn? Cơ thể bạn có đang căng ở đâu không? Và nếu một suy nghĩ xuất hiện, đừng cố đuổi nó, nhưng cũng đừng cố giữ nó lại. Chỉ xem liệu bạn có nhận ra khoảnh khắc nó xuất hiện hay không. Và bây giờ để ý thêm một điều. Có phải một phần trong bạn vừa hỏi, mình đang làm đúng chưa? Nếu câu hỏi đó xuất hiện, thì nó cũng là thứ để quan sát. Nếu bạn thấy sốt ruột, hãy thấy sự sốt ruột đó. Nếu bạn đang chờ, tôi nhanh chóng nói ra kết luận. Hãy nhận ra cả sự chờ đợi ấy. Nếu trong đầu xuất hiện suy nghĩ, cái này có gì đặc biệt đâu, thì chính suy nghĩ đó cũng là một thứ đang xảy ra. Điểm thú vị nằm ở đây. Bạn không cần phải lựa chọn trải nghiệm nào xứng đáng để quan sát. Bạn không cần phải tạo ra một trạng thái đặc biệt trước rồi mới bắt đầu chú ý. Những gì đang xảy ra đã là nội dung. Và đây là khác biệt rất nhỏ nhưng rất quan trọng. Không phương pháp không có nghĩa là ngồi xuống và cố gắng không làm gì. Nó cũng không nhất thiết có nghĩa là bạn phải vứt bỏ mọi kỹ thuật mình từng học. Nó đặt ra một câu hỏi sâu hơn. Liệu có thể có sự chú ý mà phía sau nó không có một trạng thái lý tưởng đang âm thầm điều khiển? Nếu có, thiền không còn chỉ là một hoạt động mà bạn bật lên vào 6 giờ sáng, thực hiện trong 20 phút rồi tắt đi và tiếp tục ngày của mình. Bởi bạn có thể quan sát khi đang đi bộ, khi đang nghe một người khác nói, khi một câu nói khiến bạn khó chịu, khi bạn đang ghen tị, khi bạn đang sợ, khi bạn đang muốn chứng minh mình đúng. Thậm chí ngay khoảnh khắc bạn muốn thoát khỏi một cảm xúc khó chịu, bản thân ham muốn thoát khỏi nó cũng có thể được nhìn thấy. Và lúc đó, câu hỏi về thiền trở thành một câu hỏi lớn hơn rất nhiều. Liệu tôi có thể nhìn thấy chính mình như mình đang là, trước khi lập tức cố biến mình thành một thứ khác? Vậy, có thể thiền mà không cần phương pháp không? Theo hướng tư tưởng này, câu trả lời có thể là có, nhưng không phải bằng cách học thêm một kỹ thuật mới có tên là
tiền, không phương pháp. Điểm cốt lõi không phải là cố đạt tới sự im lặng, mà là nhìn thấy điều đang xảy ra, suy nghĩ, cảm xúc, phản ứng, sự phán xét, và thậm chí cả ham muốn kiểm soát những thứ đó, mà không lập tức biến chúng thành một vấn đề cần phải sửa. Và nghịch lý nằm ở đây, khi không còn liên tục ép tâm trí phải trở thành một thứ khác. Có lẽ lần đầu tiên chúng ta mới thực sự có cơ hội nhìn thấy nó như nó đang là. Nếu phải giữ lại 3 điều từ câu chuyện này thì đó là: phương pháp có thể hữu ích, nhưng nó cũng có thể tạo ra một đích đến tâm lý để ta liên tục đuổi theo. Vứt bỏ phương pháp cũng không giải quyết được vấn đề, nếu không, phương pháp lại trở thành một lý tưởng mới. Và có lẽ câu hỏi quan trọng nhất không phải làm thế nào để tôi kiểm soát tâm trí, mà là tôi có thể nhìn thấy tâm trí mà không vội kiểm soát nó không? Nhưng câu hỏi đó lại dẫn chúng ta tới một vấn đề còn khó hơn. Khi bạn nói, tôi đang quan sát suy nghĩ của mình, hãy để ý cấu trúc của câu đó. Có một tôi, và có suy nghĩ của tôi. Một người quan sát, và một thứ bị quan sát. Nhưng liệu hai thứ đó có thực sự tách biệt? Hay chính cái cảm giác rằng tôi là người đang đứng bên ngoài và quan sát suy nghĩ cũng chỉ là một phần khác của tư duy? Nếu người quan sát cũng chính là cái được quan sát, thì toàn bộ cách chúng ta hiểu về kiểm soát tâm trí có thể phải thay đổi. Và đó là câu hỏi tiếp theo: ai thực sự là người đang quan sát?